Nhiều tin tức nổi bật liên quan đến Biển Đông diễn ra trong tuần, như Malaysia phản đối tàu Trung Quốc hiện diện trong vùng biển của mình. Tân Thủ tướng Nhật Bản điện đàm cùng các nước đồng minh chia sẻ quan điểm về Biển Đông. Tàu hải quân của nhiều nước lớn tiến hành tập trung ở khu vực. Sau đây là những thông tin chi tiết. Thông tin về ngoại giao pháp lý quốc tế. Ngày 4 tháng 10, Bộ Ngoại giao Malaysia ra thông cáo báo chí về việc đã triệu đại sứ Trung Quốc Âu Dương Ngọc Tịnh để bày tỏ quan điểm và phản đối sự hiện diện của các tàu Trung Quốc trong vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia, ngoài khơi tỉnh Sabah và Sarawak, đồng thời nhắc lại quan điểm rằng mọi tranh chấp ở Biển Đông cần được giải quyết một cách hòa bình và mang tính xây dựng, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982. Trước đó, trong một cuộc phỏng vấn tối ngày 3 tháng 10, Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob khẳng định chính phủ Malaysia sẽ không thỏa hiệp về chủ quyền nếu xuất hiện mối đe dọa ở Biển Đông. Sau khi chính thức nhậm chức, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Hai bên cho biết sẽ hợp tác chặt chẽ hướng tới tăng cường liên minh Nhật-Mỹ và một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Thủ tướng Fumio Kishida cũng đã điện đàm với người đồng cấp Australia Scott Morrison và người đồng cấp Ấn Độ Narendra Modi. Các bên bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ đối với các nỗ lực đơn phương nhằm thay đổi hiện trạng bằng vũ lực ở Biển Hoa Đông và Biển Đông. Ngày 8 tháng 10, phát biểu tại lễ kỷ niệm 30 năm quan hệ đối ngoại ASEAN-Trung Quốc, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị kêu gọi các bên thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông, giải quyết các khác biệt và tranh chấp giữa các bên liên quan trực tiếp thông qua đối thoại và tham vấn, đẩy nhanh tham vấn Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông. Nhân kỷ niệm 50 năm Hiệp ước Phòng thủ Ngũ Cường, 5 quốc gia thành viên của Hiệp ước này gồm Anh, Australia, New Zealand, Singapore và Malaysia tổ chức cuộc tập trận quân sự quốc tế Besaman Gold 21 từ ngày 8 đến ngày 16 tháng 10 năm 2021 tại Singapore, Malaysia và một phần Biển Đông. Bộ Quốc phòng New Zealand cho biết cuộc tập trận này là nhằm tăng cường khả năng tương tác và củng cố quan hệ giữa các nước trước khi tham gia diễn tập Besaman Gold 21. Tàu hộ vệ TK2 của New Zealand đã đồng hành cùng nhóm tác chiến tàu sân bay Queen Elizabeth của Anh trong khoảng một tuần ở Biển Đông. Tờ The Star của Malaysia hôm 6 tháng 10 cho biết, theo nguồn tin từ Tư lệnh Hạm đội phía Đông Hải quân Malaysia Sabri Jali, Malaysia mới tăng cường thêm tàu tuần tra trên Biển Đông sau vụ việc các tàu nước ngoài xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế ngoài khơi, bờ biển Sabah và Sarawak gần đây. Theo báo South China Morning Post của Hồng Kông, Cơ quan phòng vệ Đài Loan xác nhận vào ngày 4 tháng 10 đã có 52 máy bay chiến đấu của Trung Quốc đã bay đến khu vực nhận dạng phòng không phía tây nam hòn đảo. Đài Loan cho biết đã điều máy bay và triển khai tên lửa để cảnh báo các máy bay Trung Quốc. Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, Trung Quốc đã liên tục điều 145 lượt máy bay quân sự bay vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Ngày 7 tháng 10, Viện Hải quân Mỹ đưa tin một tàu ngầm tấn công hạt nhân của Hải quân Mỹ mới đây đã va chạm phải một vật thể lạ dưới nước ở Biển Đông. Tuy nhiên, tàu ngầm này hiện vẫn trong tình trạng an toàn và ổn định. Liên quan đến vấn đề này, ngày 8 tháng 10, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên bày tỏ lo ngại, yêu cầu Mỹ cung cấp cụ thể thông tin về mục tiêu hải trình và liệu có xảy ra bất cứ sự rò rỉ hạt nhân hay ô nhiễm môi trường hay không. Ngày 4 tháng 10, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN đã diễn ra trực tuyến dưới sự chủ trì của nước chủ tịch ASEAN là Brunei. Về vấn đề Biển Đông, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã tái khẳng định tầm quan trọng của thúc đẩy lòng tin, thực hiện kiềm chế, giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982. Các bên cần phối hợp chặt chẽ nhằm thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông và xây dựng bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông hiệu quả, thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982. Ngày 7 tháng 10, bình luận về thông tin nhóm tàu sân bay Anh và tàu hộ vệ New Zealand tiến vào Biển Đông để tham gia đợt diễn tập quân sự lớn gần Singapore, Malaysia và một phần Biển Đông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là mọi hoạt động và hợp tác trên biển của các quốc gia cần tuân thủ các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982, đóng góp có trách nhiệm vì lợi ích chung, phù hợp với nguyện vọng của các quốc gia về thượng tôn pháp luật, nhất là UNCLOS 1982, duy trì ổn định, hòa bình, an ninh, an toàn và hợp tác ở Biển Đông.